Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm món ớt nhồi thịt sốt dầu hào nhé các bạn. Món ăn lạ miệng, thơm ngon, hấp dẫn với cách làm đơn giản và quen thuộc. Nếu bạn chưa tìm được ý tưởng cho bữa ăn gia đình hôm nay, hãy cùng mình thực hiện món này để thay đổi khẩu vị cho cả nhà nha. Thịt chiên đậm đà hòa cùng mùi ớt ngọt rất thơm nhưng không cay, sốt dầu hào thấm vị ăn quên thôi luôn. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị trước khi bắt đầu. Đầu tiên mình chẻ ớt ra nha các bạn. Trước khi chẻ ớt các bạn nhớ rửa sạch trước ha. Mình chẻ ở khoảng giữa của trái ớt, đừng chẻ sát phần cuống và phần đuôi quá nha các bạn. Rồi mình lấy ruột và hạt bên trong ra. Ớt này rất là ít hạt, mùi ớt thơm nhưng lại không cay mà có vị ngọt nhẹ. Bạn nào ở nước ngoài thì mình tìm mua trong các chợ Mỹ đều có. Bạn nào ở Việt Nam, mình thay thế bằng ớt sừng loại không cay cũng ngon lắm đó các bạn. Ớt này có 3 màu thôi. Nếu muốn có thêm màu xanh, các bạn mua thêm ớt mễ, loại dùng để ăn phở đó, cho nó có đủ màu sắc ha. Lấy hạt rất là đơn giản và nhanh. Mình làm xong rồi nè các bạn. Với hành tím thì mình băm nhỏ ra. Tỏi thì mình cũng băm nhỏ luôn. Bạn nào ăn cay thì mình băm thêm vài trái ớt ha. Và mình sắc nhỏ hành lá để chút nữa mình cho vào sốt cho thơm nè. Tiếp theo mình ướp phần thịt xay này. Với 500g thịt xay thì các bạn ướp vào đây hành tím và tỏi băm, mỗi thứ khoảng 1 muỗng cà phê. 1 muỗng cà phê vung bột nêm, các bạn sử dụng loại nào cũng được nha. 2 muỗng cà phê đường. Một chút bột ngọt, bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Nửa muỗng cà phê tiêu. 2 muỗng cà phê nước mắm. Phần nhân thịt này thì các bạn có thể thêm cá thác lát hoặc là giò sống, mình trộn chung tùy thích nha. Và 1 muỗng cà phê bột ớt paprika để cho thịt màu đỏ đẹp, tùy thích nha các bạn. Trộn đều tất cả lên và mình để khoảng 15 phút cho thịt thấm gia vị. Và nếu có thời gian thì các bạn cho thịt vào ngăn đông khoảng 30 phút để thịt dẻo, sẽ dễ nhồi và có độ kết dính hơn nha. Kế tiếp thì mình nhồi thịt vào ớt. Mình dùng cái muỗng nhỏ này múc thịt và mình nhồi vào ha. Hơi ém chặt một chút. Mình nhồi đều từ đầu đến đuôi của trái ớt nè. Tém gọn lại như vậy nè các bạn. Mình nhồi vừa đủ thôi, không quá nhiều là được nha. Các bạn cứ làm như vậy ha. Mình làm xong rồi nè. Giờ thì đến bước chiên ha. Bạn nào không thích chiên thì mình có thể hấp cũng được. Tuy nhiên theo mình thấy chiên nó vẫn thơm ngon hơn nha. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để chiên ngập dầu nha các bạn. Mình cho ớt vào chiên nè. Để lửa vừa nha các bạn. Khi thấy phần thịt bên trong nó hơi vàng như vậy là đã chín rồi đó các bạn. Mình vớt ra ha. Thời gian chiên thì khoảng từ 2,5 phút đến 3 phút đó. Đừng chiên lâu quá, thịt bị khô và vỏ ớt nó quá mềm. Màu ớt sẽ sạm, nó không đẹp đâu nha các bạn. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra và để cho ráo dầu. Bây giờ thì ăn được rồi đó các bạn. Tuy nhiên mình làm sốt rưới lên nó sẽ thơm và hấp dẫn hơn nha. Bây giờ mình làm sốt nha. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo. Cho hành tím và tỏi vào phi lên cho thơm.
và mình tạm tắt bếp. Kế đến thì mình cho 2 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng canh tương ớt, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 6 muỗng canh nước, khuấy cho tan và mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp nó sôi riu riu. Sôi khoảng 1 phút thì mình tắt bếp. Cho hành lá vào sau cùng để hành thơm và giữ được màu xanh đẹp mắt nha các bạn. Mình xếp ớt ra đĩa nè. Khi nào chuẩn bị ăn thì các bạn rưới sốt nóng lên rồi dùng. Thơm quá các bạn ơi! Nhìn màu sắc hấp dẫn chưa nè các bạn? Ớt và thịt có độ kết dính, thịt mềm, dai và rất là vừa ăn. Ớt vẫn còn độ giòn và ngọt, thơm mùi ớt đặc trưng nhưng không cay, các bạn nhỏ cũng ăn được luôn nè. Tuy chỉ là thịt kết hợp với ớt nhưng rất lạ và ngon đó các bạn. Ăn với cơm rất là bắt luôn, làm món nhắm thì khỏi chê luôn nha. Chúc các bạn nấu và thưởng thức thật ngon nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và đăng ký kênh để xem những video mới nhất. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.